các bạn ơi. Video của mình lại bắt đầu đây. Mình sẽ cắt thành một cái máy bay nhé. Mình sẽ chế một cái tiêm kích. Bây giờ mình vẽ một sơ đồ máy bay đã. Ok, đã xong. Giờ mình sẽ đi vẽ, mình sẽ cắt máy bay nha. Anh còn thương em rất nhiều, xìu và bên phố khi sông nhà, lại ngồi trong sâu bên kia nói tình. Em đã biết em thế nào, cớ sao còn yêu những mà mình không thể đến được với nhau, chỉ vì anh là sai hay bởi vì bên anh có ai kia. Đây chính là máy bay. Đây chính là máy bay của mình các bạn nha. Đó. Đó, mình sẽ bẻ cong máy bay này cho nó bay. Bay này các bạn ơi. Mình sẽ lấy cái này làm một vật chắn để cho máy bay đâm vào nha. Đấy, ví dụ như này. Thì mình sẽ cho nó bay đâu. Bay sao à? Ok, video của mình đến đây kết thúc. Hẹn gặp lại các bạn nha.